Tiêu Phong, bi kịch và cô độc của một anh hùng. Trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung, có không ít anh hùng tài giỏi, trải qua nhiều sóng gió cuộc đời, nhưng không ai mang đến nỗi bi tráng sâu sắc như Tiêu Phong, bang chủ cái bang, trong tác phẩm kiếm hiệp lừng danh Thiên Long Bát Bộ. Người anh hùng vừa gánh trên vai vận mệnh của hai dân tộc, vừa bị chính giang hồ mà mình bảo vệ hiểu lầm và ruồng bỏ. Chưa hết, ông còn có nỗi đau không thể nào hàn gắn khi vô ý tự tay một chưởng đánh chết người con gái xinh đẹp mà mình yêu thương với bao ước mộng cùng nhau. Một người đàn ông võ công vô địch, nghĩa khí hơn người, nhưng cuối cùng lại chọn cái chết để giữ trọn nhân cách và lòng trung nghĩa. Đó là lý do vì sao, hơn nửa thế kỷ qua, cái tên Tiêu Phong hay là Kiều Phong vẫn sống mãi trong lòng người yêu kiếm hiệp, như biểu tượng của bi hùng và trung liệt. Nguồn gốc và cha mẹ Tiêu Phong. Cha mẹ Tiêu Phong là người khiết đan, cha tên Tiêu Viễn Sơn, từng cùng vợ và con nhỏ vào Trung Nguyên để thăm mẹ vợ, nhưng bị các cao thủ Trung Nguyên vây đánh tại Nhạn Môn Quan. Do âm mưu của Mộ Dung Bác trong việc khôi phục nước Yên, Tiêu Viễn Sơn bị vu oan là muốn ăn cắp bí kíp võ công của Thiếu Lâm Tự. Trong trận giao chiến đẫm máu, các cao thủ Trung Nguyên chết gần hết, còn người vợ của Tiêu Viễn Sơn cũng bị đánh chết. Quá bi thương, ông ôm vợ con nhảy xuống vực tự vẫn. Khi đang rơi xuống, thấy con nhỏ vẫn còn sống, Tiêu Viễn Sơn đã ném con lên khỏi vực. Đứa bé được cứu và giao cho một cặp vợ chồng tiều phu họ Kiều nuôi nấng, đặt tên là Kiều Phong, người sau này trở thành Tiêu Phong, đại anh hùng lừng danh thiên hạ. Bang chủ cái bang, người được giang hồ kính phục. Từ nhỏ, Kiều Phong được sư phụ hiền khổ của chùa Thiếu Lâm cứu khỏi đàn sói và nhận làm đệ tử. Sau đó, chàng gia nhập cái bang, được Uông Kính Thông truyền dạy Hàng Long thập bát chưởng, một trong những tuyệt học trấn bang nổi tiếng nhất võ lâm. Nhờ tài năng kiệt xuất và lòng trung nghĩa, Kiều Phong kế thừa chức bang chủ cái bang, được cả giang hồ kính nể. Câu nói Bắc Kiều Phong, Nam Mộ Dung đã trở thành câu cửa miệng của võ lâm, thể hiện vị thế độc tôn của chàng trong thiên hạ. Trong một lần gặp Đoàn Dự, hai người kết nghĩa huynh đệ. Trước đó, hai người đã có một cuộc tỷ thí thi uống rượu rất thú vị. Khi ấy, Kiều Phong vẫn chưa biết mình là người khiết đan. Tại yến tiệc nhậm chức ban chủ, Mã Phu Nhân, một người đàn bà rất đẹp nhưng dâm tà, si mê, liếc mắt đưa tình với Kiều Phong, nhưng bị chàng không để ý đã vô cùng tức giận, trả thù bằng cách tiết lộ thân thế nguồn gốc là người khiết đan của chàng. Từ đó, Kiều Phong bị phế truất chức vị ban chủ và mang danh cẩu tặc khiết đan, dù lòng vẫn trung thành, thiết tha gắn bó với Đại Tống. Hàm oan mang thân, anh hùng không oán hận. Trong khi ấy, một kẻ bí ẩn đã cải trang thành Kiều Phong, liên tiếp tìm đến sát hại cha mẹ nuôi và sư phụ, khiến chàng bị giang hồ truy sát gắt gao, cho rằng chính chàng là hung thủ giết người để bịt đầu mối tiết lộ nguồn gốc của mình. Trong khi ấy, kỳ thực, chàng cũng rất muốn gặp cha mẹ và sư phụ để hỏi về nguồn gốc của mình có phải là người khiết đan không. Nhưng khi đến thì họ đều vừa bị giết. Kiều Phong biết mình bị ai đó hãm hại, bèn lên đường tìm hiểu sự thật, nhưng không thu được kết quả gì mà còn bị khinh rẻ, né tránh vì cho rằng chàng là cẩu tặc khiết đan. Nhưng chàng luôn tha mạng cho đối thủ, dù bị hiểu lầm, chàng đau lòng nhưng không hề oán hận người vô tội. Đó chính là phẩm chất khiến mọi người sau này phải cúi đầu kính phục. Vì cứu người, một thân chống quần hùng. Trên đường làm rõ dòng máu của mình, tại tàn kinh cát của Thiếu Lâm Tự, Kiều Phong gặp A Châu bị thương nặng. Vì nghĩa hiệp, chàng quyết cứu nàng. A Châu là một cô gái rất xinh đẹp, tính tình dí dỏm.
Đặc biệt, nàng có tài cải trang, có thể dễ dàng đóng giả thành bất kỳ ai từ già đến trẻ, từ nam đến nữ, giả được cả giọng nói, tiếng cười, khiến không biết bao nhiêu người đã bị lầm tưởng. A Châu còn rất thông minh, sâu sắc. Nàng là một đứa con bị bỏ rơi từ mối tình lén lút tội lỗi của thân mẫu và có một người em gái là A Tử, cũng rất xinh đẹp. Trong đại hội anh hùng tại tụ Hiền Trang, khi mọi người bàn cách bắt Kiều Phong, thì bất ngờ chàng liều mình đem A Châu đến để nhờ Tiết Thần Y cứu chữa thương cho nàng, dù biết có thể mất mạng. Trận chiến kinh thiên động địa diễn ra, một mình Kiều Phong chống cả quần hùng, khiến võ lâm chấn động. Khi máu nhuộm đầy đất, Kiều Phong đau lòng vì rơi vào tình thế sinh tử, phải giết người vô tội, từng là thân hữu. Trong một giây phút, Tiêu Phong định tự vẫn. May thay, được một người áo đen bất ngờ xuất hiện, lao vào cứu thoát. Sau này, mới biết đó chính là Tiêu Viễn Sơn, cha ruột của chàng. Ông vẫn còn sống sau cuộc nhảy xuống vực sâu ở Nhạn Môn Quan năm nào. Giữa hiếu và tình, bi kịch A Châu. Sau khi được cứu, A Châu nảy sinh tình cảm với Kiều Phong. Nàng yêu chàng bằng trái tim trong sáng và trung trinh. Kiều Phong dần cũng có tình cảm và ngày càng gắn bó, yêu nàng tha thiết. Giữa cô độc cuộc đời, A Châu là nguồn động viên, điểm tựa tinh thần lớn lao của chàng. Kiều Phong và A Châu cùng hẹn ước với nhau chỉ sau 1 tháng nữa. Dù thế nào thì cũng vứt bỏ hết ân oán trên chốn giang hồ, cùng sống hạnh phúc bên nhau trên thảo nguyên xa vắng, nơi chỉ có 2 người. Tuy nhiên, hiểu lầm nghiệt ngã khiến Kiều Phong lầm tưởng Đoàn Chính Thuần lại chính là cha của A Châu mà chàng không biết, là kẻ thù giết cha mẹ mình. Kiều Phong hẹn với Đoàn Chính Thuần canh 3 đêm đó gặp nhau trên chiếc cầu đá để giải quyết ân oán. A Châu vì muốn cứu cha đã cải trang thành cha nàng là Đoàn Chính Thuần, đi đến chiếc cầu đá, tin rằng kẻ trước mặt mình không ai khác là Đoàn Chính Thuần. Kiều Phong đã vận công súng chưởng đánh vỡ ngực A Châu. Bị trúng thương quá nặng, A Châu đã chết trên tay Kiều Phong. Khi biết sự thật, nhận ra đó chính A Châu mà mình vô cùng trân quý, Kiều Phong đau đớn tột cùng, thề sẽ trả hết mọi ân oán, rồi tự vẫn để tạ tội với nàng. Từ đây, người anh hùng vô địch chỉ còn là kẻ cô đơn giữa nhân gian. A Châu cải trang, còn vì muốn cứu Tiêu Phong. Sau đây là đoạn tả của nhà văn Kim Dung trong Thiên Long Bát Bộ. Khi Tiêu Phong đến cầu đá hẹn gặp Đoàn Chính Thuần, lỡ tay đánh chết A Châu, rồi những điều nàng nói với Tiêu Phong trong giây phút lâm tử. Tiêu Phong khoác áo trường bào, trông về phía cầu đá xanh mà đi. Mảnh trăng toàn chiếu ánh vàng xuống nước long lanh, nhưng mây đen đã kéo gần phủ kín mít. Thỉnh thoảng tia chớp lóe lên, làm cho cánh đồng hoang sáng rực một cái, rồi trở lại tối om. Xa xa, trên cảnh Tha Ma mộ địa, ánh lân tinh chập chờn lướt trên ngọn cỏ như thể ma trơi. Tiêu Phong đi mỗi lúc một nhanh, chẳng mấy chốc đã đến cầu đá xanh. Sao bắt đầu lại ló ra, bấy giờ mới vào khoảng canh 2. Ông thấy giờ hẹn còn lâu, bèn ngồi xuống gốc cây đầu cầu. Bỗng tia chớp lóe lên rồi đánh rầm một tiếng vang trời. Tiếng sét từ trong đám mây đầy đen nghịt đánh xuống. Tiêu Phong giật mình, mở bừng mắt ra. Giữa lúc ấy, một bóng người thủng thỉnh tới. Người này khoác áo bào rộng thùng thình. Tiêu Phong nhìn kỹ thì đúng là Đoàn Chính Thuần. Đoàn Chính Thuần thở dài nói: phải chăng vì câu chuyện năm trước ngoài ải Nhạn Môn Quan mà các hạ kêu tôi đến đây? Về vụ đó tôi lầm lỡ, tin lời kẻ gian, họ bày trò bịp bợm, làm tổn thương đến tính mạng Lình Tôn. Tôi xin chịu nhận sự lỡ lầm lớn lao đó. Tiêu Phong hỏi: sao tiên sinh còn sát hại nghĩa phụ nghĩa mẫu tôi là Kiều Tam Hòe, rồi là đánh chết cả ân sư là Huyền Khổ Đại Sư? Đoàn Chính Thuần từ từ lắc đầu đáp: tôi chỉ mong bưng bít vụ này, ngờ đâu càng che lấp bao nhiêu, càng hãm mình vào vòng tội lỗi bấy nhiêu, rốt cuộc không thể nào thoát ra được nữa.
Tiêu Phong nói, vậy bây giờ tiên sinh tự xử lấy hay để cho tôi động thủ? Đằng Chính Thuần đáp, Nếu không được Kiều ban chúa ra tay cứu viện, thì đoàn mổ đã mất mạng giờ ngọ hôm nay rồi. Bây giờ Kiều ban chúa đòi mạng, tại hạ xin động thủ. Bất thình lình lại một tiếng sét nổ vang trời, rồi những hạt mưa to như hạt đậu ầm ầm đổ xuống. Tiêu Phong giơ tay lên nói, đạo làm tử, không thể không trả mối thù sát hại song thân cùng sư trưởng được. Tiên sinh đã sát hại song thân, nghĩa phụ nghĩa mẫu và ân sư tôi cả thảy 5 mạng. Tôi xin 5 chưởng để trả thù tiên sinh. Sau khi phóng hết 5 chưởng, bất luận là tiên sinh còn sống hay đã chết rồi, thì mối thù cũng coi như thanh toán xong xuôi. Hãy coi chưởng của tôi đây. Nói xong đánh ra một chưởng, chính là chiêu Hoàng Long Hữu Hối, trong phép Hoàng Long Thập Bát Chưởng. Tia chớp lại lóe lên, một tiếng sét dữ dội trên lưng chừng trời nghe điếc tai. Tiếng sét này dường như để trợ oai cho đòn chưởng đánh ra, đến binh một cái vào giữa Đoàn Chính Thuần. Đoàn Chính Thuần đứng không vững, ngã khuỵu xuống, tựa lan can cầu. Người mềm nhũn ra không nhúc nhích được nữa. Tiêu Phong giật mình tự hỏi, sao y không phóng chưởng lại, mà cứ để mặc cho nên nỗi này? Ông liền nhảy tới, nắm cổ áo nhấc lên, trong lòng bất giác kinh ngạc dị thường. Bên tai sấm sét vang trời, mưa rào trút xuống đầy mặt, mà ông cũng không biết. Ông buộc miệng tự hỏi, sao giờ y lại ra nhẹ thế này? Vì thế mà trong lòng ông khỏi nghi ngờ, sợ hãi, toàn thân toát mồ hôi lạnh. Giữa lúc ấy, tia chớp lại lóe lên sáng rực. Tiêu Phong đưa tay rờ mặt Đoàn Chính Thuần, thấy mềm xèo, trơn tuột. Vừa sờ vào, lập tức buông tay ra ngay. Vì nhờ ánh chớp soi sáng, ông trông rõ mặt, thất kinh kêu lên. A Châu! A Châu! Trời ơi! Té ra là nàng! Công chẳng còn hồn vía nào nữa, chân tay bãi hoải, không đứng ngay được, quỳ phục ngay xuống, ôm lấy hai chân A Châu. Tiêu Phong biết rằng chiêu Càn Long Hữu Hối của ông vừa toàn lực đánh ra, thì dù những bậc anh hùng hảo hán bậc nhất trong võ lâm, nếu không phát chưởng để chống lại cũng không chịu nổi, huống chi là cô bé A Châu ẻo lả thước tha này. Cố nhiên, một chưởng cũng đủ làm cho nàng gãy hết gân cốt, mụ tạng tan nát. Dù có Tiết Thần Y ở kề bên để đưa đến cứu chữa, cũng khó lòng vãn hồi tính mạng cho nàng được. Mình A Châu tựa vào lan can cầu, từ từ tụt xuống trên người Tiêu Phong, nàng khẽ hỏi. Đại ca ơi, tôi có điều làm lỗi với đại ca có oán giận tôi không? Tiêu Phong lớn tiếng đáp. Tôi không giận nàng, tôi chỉ giận mình thôi. Tôi chỉ giận mình thôi. Nói xong, ông giơ tay lên, tự đập vào đầu mình luôn mấy cái. Sau đó, A Châu giải thích vì sao nàng giả trang thành Đoàn Chính Thuần mà đến chiếc cầu đá định mệnh này. Thì ra lâu nay trên vai A Châu có khắc một chữ Đoàn mà nàng không hiểu ý là gì. Hôm nay mới biết khi cha mẹ nàng gửi nàng cho người khác, thích trên vai chữ này để về sau dễ nhận. Trên vai A Tử muội nương em, nàng có in chữ Đoàn, như vậy A Tử cũng đeo một cái dây chuyền giống hệt dây chuyền của nàng. Trên mặt cái khóa có chạm 10 chữ nhỏ. A Thi vừa 10 tuổi, càng lớn càng tinh ranh. Đó là tên mẹ nàng, Nguyễn Tinh Trúc. Đôi dây chuyền này do ông ngoại nàng làm cho mẹ khi còn nhỏ. Khi mẹ nàng sinh hai chị em nàng, liên chia cho mỗi đứa một cái để đeo cổ. Cha nàng đã lấy vợ để riêng một nơi, mẹ nàng không phải là vợ chính thức. Khi cha nàng về đại lý, hai người chia tay, mẹ nàng đem hai chị em cho người ta nuôi, với hy vọng ngày sau có dịp trùng phùng, thích vào vai chị em nàng chữ Đoàn để dễ nhận. A Châu nói, đại ca ơi, thân thế đại ca cũng tương tự như tôi. Nghe thấy người ta nói đến hoàn cảnh đại ca tôi cũng thấy bùi ngùi trong dạ. Vì tôi trong người lại ngẫm đến đại ca, cũng là một đứa khốn nạn như tôi. Giữa lúc ấy, chớp giật nhoáng nhoáng không ngớt, sấm sét vang trời. Đột nhiên, sét đánh trúng vào một cây to, cây đổ, phát ra những tiếng rào rào. A Châu lại nói, người sát hại cha mẹ đại ca lại chính là gia gia tôi.
Trời bày chia ra những cảnh éo le đau khổ này cho chúng ta. Tiêu Phong cúi đầu ủ rũ, thần trí bâng khuâng, hỏi A Châu. Nàng có tin chắc Đoàn Chính Thuần là gia gia nàng không? A Châu đáp. Nhất định rồi, không thể sai được. Đại ca ơi, tôi cải trang làm gia gia tôi đến đây tương hội với đại ca, để đại ca... Nàng nói đến đây thì tự hồ như người sắp hết hơi, chỉ còn thoi thóp thở. Tiêu Phong vận nội kinh vào lòng bàn tay, cố giữ A Châu khỏi thác hết chân lực ra ngoài. Ông Sa Lệ hỏi, sao nàng không bảo tôi, nếu tôi biết y là gia gia nàng? Ông nói dở câu rồi không biết nói gì thêm nữa. Ông không biết Đoàn Chính Thuần là thân phụ A Châu. Giả tỷ ông biết rõ từ trước, kẻ tử thù của mình lại là người cha thân yêu của nàng, thì đối phó ra sao? A Châu nói, tôi nghĩ đi nghĩ lại đã nhiều, đo đắn rất lâu, nhưng biết nói thế nào cho được. Chẳng lẽ tôi lại xin đại ca đừng báo thù cho 5 người thân ái của đại ca bị thảm tử? Tôi khẩn cầu đại ca một điều vô lý như vậy, liệu đại ca có ưng thuận chăng? Tiêu Phong nghe mỗi câu nói của A Châu còn động phách hơn sấm sét nhiều. Ông vò đầu bứt tai, nói, sao nàng không bảo gia gia trốn đi nơi khác, đừng đến đây nữa? Sao nàng lại chịu khổ thân thế này? A Châu nói, tôi cũng muốn nhắc nhở đại ca rằng, một người có thể đánh chết ai, mà thật không phải bản tâm họ. Cố nhiên là đại ca không muốn giết tôi, nhưng làm lỡ đánh tôi một chưởng, gia tôi giết song thân đại ca, cũng do sự vô ý mà làm nên tội lỗi. Tiêu Phong cúi xuống nhìn hai mắt nàng lộ ra xiết bao tình lưu luyến. Ông có cảm tưởng rung động cả tâm can và phát giác ra rằng A Châu là người tình tứ rất sâu đậm mà trước đây mình không tưởng đến. Mối tình của nàng lại đầm thắm quá như vậy. Ông hỏi, A Châu nàng ơi, tôi coi dường như nàng còn nguyên nhân nào khác, ngoài nguyên nhân muốn cứu phụ thân và để nhắc nhở cho tôi biết thế nào là vô tâm gây nên tội lỗi. Tôi biết rõ nàng hy sinh đời sống cho tôi. Trời vẫn mưa to, từng dòng nước mưa đổ xuống đầu và tát vào mặt ông. A Châu nét mặt bỗng tươi lên, tự hồ nàng thấy Tiêu Phong đã hiểu rõ thâm ý của mình mà lộ vẻ mừng vui. Nàng tự biết mình sắp chết đến nơi rồi. Tuy nàng không mong gì Tình Lang hiểu rõ nỗi lòng thầm kín bấy lâu nay, mà bây giờ được ông đã hiểu rõ rồi. Tiêu Phong hỏi lại, A Châu, nàng ơi, thật nàng đã hy sinh vì tôi, có đúng thế không? A Châu đáp, đúng. Tiêu Phong hỏi dồn, vậy là làm sao? Nàng nói rõ đi. A Châu nói, họ Đoàn nước Đại Lý có môn lục mạch thần kiếm. Đại ca đánh chết Trấn Nam Vương của họ, khi nào họ chịu bỏ qua? Đại ca... Tiêu Phong giật mình tỉnh ngộ, bất giác, hai hàng nước mắt nóng chảy xuống như mưa. Trong lời nói cuối cùng, A Châu đã xin Tiêu Phong một việc. Đó là Tiêu Phong hãy chiếu cố đến A Tử, em gái nàng. Bất thình lình, khi đó, một người từ dưới sông chỗ gầm cầu vọt lên. Thì ra, đó chính là A Tử. A Châu nói, muội đương ơi, sau này Tiêu đại ca sẽ chiếu cố đến em cũng phải hết lòng với đại ca. Người nàng dậy lên mấy cái đầu rũ xuống, mớ tóc đẹp xõa trên vai ông. Người nàng không nhúc nhích nữa. Tiêu Phong thất kinh kêu lên, A Châu, A Châu. Nhưng dù Tiêu Phong có gọi đến 100 lần, thì A Châu cũng không thưa nữa. Ân oán nhạn môn quan, sự thật được phơi bày. Sau nhiều biến cố, Kiều Phong sang khiết đan được vua Gia Luật Hồng Cơ trọng dụng, phong chức Nam Viện Đại Vương.
Tại Thiếu Lâm Tự, chàng gặp lại Hư Trúc và cùng nhau khám phá toàn bộ chân tướng vụ Nhạn Môn Quan. Hóa ra chính Mộ Dung Bác là kẻ bày mưu năm xưa, còn Tiêu Viễn Sơn, cha chàng, vì thù hận mà giết người, vô tình khiến con trai mình chịu tiếng oan. Cuối cùng, mọi oán hận đều được giải. Tiêu Viễn Sơn và Mộ Dung Bác cùng xuất gia quy y cửa Phật. Một thân đánh đổi muôn dân, cái chết của người anh hùng. Khi trở lại Khiết Đan, Kiều Phong biết vua chuẩn bị Nam chinh xâm lược Đại Tống, chàng ra sức can ngăn, bị bắt giam. Sau khi được Hư Trúc và đoàn dự cứu thoát, Kiều Phong dẫn quần hùng đến Nhạn Môn Quan để ngăn chiến tranh. Trước mặt hai đạo quân, chàng đề nghị thả vua Khiết Đan nếu ông hứa không tấn công Tống nữa. Lời hứa ấy được chấp thuận, nhưng bản thân Kiều Phong, một người Khiết Đan phản lại nước mình, lại bị người Trung Nguyên khinh ghét, chẳng còn nơi nương thân. Giữa trời đất bao la, chàng rút mũi tên, tự đâm vào ngực mình, chọn cái chết để giữ trọn nhân cách. A Tử, em gái A Châu, vì quá yêu chàng, đã ôm thi thể Tiêu Phong nhảy xuống vực Nhạn Môn Quan. Bi kịch 30 năm trước tái diễn. Hào khí và bi thương, di sản của Tiêu Phong. Cái chết của Tiêu Phong là lời tuyên ngôn bất tử của tinh thần hiệp nghĩa. Chàng chết không phải vì yếu đuối, mà vì muốn chấm dứt thù hận, cứu lấy muôn dân khỏi cảnh binh đao. Tiêu Phong, người Khiết Đan mang trái tim Trung Nguyên, là hình tượng anh hùng bi tráng nhất trong toàn bộ thế giới Kim Dung. Cái chết của chàng không chỉ là kết thúc của một đời người, mà là khúc bi ca về danh dự, tình yêu và nhân nghĩa, khiến người đọc phải rơi lệ dù đã biết trước định mệnh. Tiêu Phong trong Thiên Long Bát Bộ. Trong lịch sử võ hiệp Kim Dung, không ai vừa hùng mạnh, vừa cô độc, vừa đáng thương như Tiêu Phong. Chàng là biểu tượng của sức mạnh, trung nghĩa, tình yêu và nỗi cô đơn của anh hùng chân chính. Vì vậy, mỗi khi nhắc đến hai chữ Thiên Long, người ta lại nhớ đến ánh mắt buồn của người anh hùng nơi Nhạn Môn Quan, Tiêu Phong, người đã lấy cái chết để đem lại hòa bình cho thiên hạ. Tiêu Phong, nhân vật nam anh hùng được yêu mến và tôn trọng nhất trên chốn võ lâm giang hồ của Kim Dung.